Thế là gia đình chú Út làm mặt tôi xấu xí rồi bán tôi sang miền Bắc làm việc khổ sai. Sống lại lần nữa, tôi quyết định trả đũa tất cả mọi người. Tiếp nối tập trước, chú Út đang dẫn Lưu Què Tư muốn làm xấu danh tiếng mẹ tôi. Anh ngờ đây lại là khởi đầu cho kế hoạch trả đũa của tôi. Cậu nhanh vào trong đi. Làm cho cô nàng xấu tính đó khốn đốn. Tôi đi gọi trưởng làng và mấy người khác. Đến lúc đó chúng ta phối hợp trong ngoài. Cậu nghe tiếng đạp cửa của chúng tôi thì nhanh chóng nhảy ra ngoài qua cửa sổ nhé. Được thôi, yên tâm đi. Chuyện này cứ giao cho tôi. À đúng rồi, anh Phúc Quý, tôi nghe nói anh cả của anh đã về. Anh ấy cũng ở trong nhà sao? Trần Quang Huy khỏe mạnh lắm. Nếu mà thật sự gây gổ, chắc chắn cậu sẽ chịu thiệt. Anh cả tôi hôm nay bị rắn độc cắn. Đã ngất xỉu từ sớm rồi. Yên tâm, anh ấy không phá chuyện của cậu được đâu. Lý Thục Phân, cô nàng xấu tính đó, lâu nay đã lén lút với người khác bên ngoài. Anh cả tôi thì thật thà quá. Là em trai, tôi không thể để anh cả bị người ta bắt nạt được. Anh Què, cứ yên tâm, chuyện này tôi tuyệt đối không làm qua loa. Đến lúc đó cứ bảo là cô ta dụ dỗ. Cậu, loại người không biết xấu hổ thế này đáng bị trừng phạt. Chúng ta cứ thẳng tay dạy dỗ cô ta, coi như là cho cô ta bài học nhẹ. Nghe Trình Phúc Quý nói vậy, Lý Thục Phân và Trình Quang Huy mặt trắng bệch, giận đến run cả người. Nếu không nghe tận tai, họ chẳng thể tin nổi. Người họ luôn coi là em trai ruột, lại làm chuyện tệ bạc đến vậy. Vậy tôi vào trước đây. Đi đi, tôi canh ngoài này. Chúng ta làm theo kế hoạch nhé. Được. Chừng nửa tiếng sau, bà Trình gọi mọi người tập trung lại. Nhị thúc của trụ tử, ông là trưởng bối được kính trọng ở làng Đông Chi. Lý Thục Phân, cô nàng xấu tính kia, không chỉ thả rắn độc hại chết Quang Huy nhà tôi, giờ còn ngang nhiên dẫn người lạ về nhà. Ông phải làm chủ cho con trai đáng thương của tôi, đòi lại công bằng đi. Nói đến cuối, bà Trình bật khóc nức nở. Tôi đã sớm nhìn ra, Lý Thục Phân chẳng phải người đứng đắn gì. Lần này bị tôi phát hiện, những lúc tôi không thấy, chẳng biết cô ta làm bao nhiêu chuyện xấu hổ nữa. Đây chẳng phải làm xấu mặt làng Đông Chi sao? Lý Thục Phân đúng là không biết xấu hổ. Người như vậy đáng bị dạy dỗ mạnh tay. Cả đám người rầm rộ kéo vào sân. Vừa vào sân, đã nghe tiếng động kỳ lạ từ phòng Lý Thục Phân, những âm thanh chẳng hay ho gì. Bà Trình đạp mạnh cửa phòng ngủ. Tiếng đạp cửa bất ngờ làm Lưu Què sợ đến mức chưa mặc xong áo, đã chui ra khỏi chăn, treo cửa sổ chạy mất. Đó chẳng phải Lưu Què trong làng sao? Đúng là Lưu Què thật. Lý Thục Phân đúng là không biết xấu hổ. Đến người như vậy cũng dụ dỗ được. Bà Trình cầm cây gậy bên cạnh, xông tới dạy dỗ Lý Thục Phân trên giường, vừa đánh vừa mắng. Lý Thục Phân, cô đúng là đồ xấu xa. Không biết xấu hổ, dám dụ dỗ người khác. Còn làm chuyện tệ hại, hại chết Quang Huy nhà tôi. Làm xấu danh tiếng nhà họ Trình chúng tôi. Hôm nay tôi dạy cô một bài học, trả lại công bằng cho con trai tôi. Quang Huy đáng thương của tôi, cậu đi thật đáng thương. Bà Trình ra tay chẳng nương nhẹ, mỗi cú đều mạnh mẽ, trúng ngay người trên giường. Chị dâu, bao năm nay nhà tôi đối xử với chị không tệ. Dù chị không sinh được con, anh cả tôi cũng chẳng chê bai gì. Lén lút với người khác thì thôi, sao chị lại nhận tâm hại chết anh ấy chứ? Nói đến đây, Trình Phúc Quý chợt thấy lạ. Trên giường chỉ có Lý Thục Phân trùm chăn, chẳng thấy bóng dáng Trình Quang Huy đâu. Cô giấu xác anh cả tôi ở đâu rồi? Thấy vở kịch bên trong cũng gần xong, gia đình ba người Trình Giao bước vào phòng ngủ náo nhiệt. Khi mọi người chưa kịp phản ứng, Trình Quang Huy chỉ tay vào bà Trình, giận dữ nói. Bà cứ luôn miệng bảo, tôi bị Thục Phân dùng rắn độc hại chết. Vậy sao, giờ tôi vẫn đứng đây khỏe mạnh thế này? Nhìn Trình Quang Huy, bà Trình và Trình Phúc Quý đứng sững lại. Chuyện gì đang xảy ra vậy? Sao Trình Quang Huy chưa chết? Trình Phúc Quý thấy tôi không bị rắn cắn chết. Cậu thất vọng lắm đúng không? Cậu là em trai ruột của tôi cơ mà. Sao lại vu oan chị dâu cậu lén lút với người khác? Lý Thục Phân bước tới trước mặt Trình Quang Huy tóc đã bạc. Quỳ xuống. Nhị thúc, tôi Lý Thục Phân, sống ngay thẳng bao năm nay, chưa từng làm gì trái với lương tâm trời đất. Càng không lén lút làm xấu danh tiếng làng Đông Chi. Nhìn Lý Thục Phân và con gái trước mặt, trưởng làng ngẩn ra.
Mẹ anh Giao, sao cô lại ở đây? Vì người lén lút chẳng phải tôi. Kẻ thật sự làm chuyện xấu, làm xấu danh tiếng làng Đông Tri là người khác. Hôm qua Quang Huy bị rắn cắn cũng chẳng liên quan gì đến tôi. Con rắn đó là do vợ chồng Phúc Quý đặc biệt mang từ nơi khác về. May mà Quang Huy mạng lớn, có trời Phật phù hộ, nên mới giữ được mạng sống. Dân làng xì xào bàn tán. Hóa ra hôm qua Quang Huy bị rắn cắn chẳng phải ngẫu nhiên. Tôi đã bảo sao rắn tự dưng cắn người được chứ. Nói đến cuối, Lý Thục Phân chẳng giữ hình tượng nữa, khóc lóc kể lể. Nhị thúc, mọi người đều nói, ông là trưởng bối đáng kính nhất làng Đông Tri. Xin ông đòi lại công bằng cho gia đình ba người chúng tôi. Cho chúng tôi một sự thật rõ ràng. Mẹ anh Giao, cô yên tâm, dân làng Đông Tri chúng ta luôn thật thà. Chắc chắn không để gia đình ba người cô chịu thiệt thòi. Nhìn cảnh trước mắt, bà Trinh ngần cả người, nhưng nhanh chóng phản ứng lại. Lý Thục Phân, cô nói bài gì đó? Rõ ràng là cô làm chuyện không đứng đắn. Do con ở đây bẻ cong sự thật. Lý Thục Phân theo cách Trình Giao dạy để đối phó bà Trình. Bắt trộm phải có tang vật, bắt kẻ xấu phải có bằng chứng. Người nằm trên giường rõ ràng là Mã Lan. Sao bà cứ bảo là tôi? Bà chẳng phải đang cố tình bôi xấu tôi sao? Chỉ vì tôi là người xa đến, dễ bắt nạt thôi đúng không? Thật chẳng còn công lý. Bà già xấu tính bắt nạt người ta, tôi sống không nổi nữa rồi. Nói đến cuối, Lý Thục Phân ngồi phịch xuống đất, bắt đầu giãy đành đạch. Bà Trinh đứng sững ngay tại chỗ, lâu thật lâu chẳng phản ứng gì. Lời mẹ anh Giao nói cũng có lý. Từ xưa đến nay, bắt kẻ xấu phải có bằng chứng, bắt trộm phải có tang vật. Mẹ anh Giao đang đứng đây đàng hoàng. Vậy người trên giường là ai? Chẳng lẽ thật sự là Mã Lan sao? Hay là người bị lừa dối? Lại chính là cha của Quang Tông. Ánh mắt dân làng lập tức hướng lên giường. Lúc này Mã Lan bị bà Trình dạy dỗ để ngất xỉu, đã bất tỉnh từ lâu. Trình Phúc Quý bước tới giường, giật mạnh chăn ra. Thật sự là Mã Lan, trời ơi là trời. Mã Lan sao lại không biết xấu hổ thế này? Lén lút với người khác thì thôi, còn định hãm hại mẹ anh Giao nữa sao? Trình Phúc Quý nhìn thấy Mã Lan, mặt lập tức trắng bệch. Sao lại thế này? Sao Mã Lan lại ở đây được? Lý Thục Phân, chắc chắn là cô, đồ xấu xa đào hoa này. Thông đồng với người khác hại Mã Lan. Cô đúng là không biết xấu hổ. Nhà họ Trình chúng tôi, sao lại rước về một người tệ như cô chứ? Mẹ, nói chuyện phải có lương tâm, chứ không phải muốn nói gì cũng được. Tôi về nhà họ Trình đã 19 năm. 19 năm qua tôi luôn sống tử tế, chưa từng làm điều gì trái lương tâm. Nói xong, Lý Thục Phân giơ 3 ngón tay lên. Tôi Lý Thục Phân thề rằng tôi chưa làm gì trái với lương tâm. Nếu tôi có làm, thì để trời đánh 5 lần, chắc không yên lành. Nói đến đây, Lý Thục Phân nhìn sang bà Trình. Trời xanh ở trên, đất dày làm trứng. Nếu mẹ chồng tôi cùng chú Út và vợ chú ấy toan tính hại chắc cả nhà ba người chúng tôi, thì lời nguyền sẽ quay lại với họ. Người bị trời đánh sẽ là mẹ chồng tôi. Trình Giao khẽ nháy mắt không để ai thấy, nhìn chiếc vòng sắt trên tay bà Trình. Hừ, màn kịch hay sắp bắt đầu rồi đây. Tôi già cả đời chẳng làm gì trái lương tâm. Tôi chẳng sợ lời nguyền nào đâu. Lời vừa dứt, một tia sét đánh xuống, trúng ngay bà Trình một phát. Bà Trình ngã nhào xuống đất. Lý Thục Phân lập tức khóc lóc quỳ xuống. Phật tổ hiển linh rồi. Cảm ơn Phật tổ đòi lại công bằng cho tôi, trả lại sự trong sạch cho tôi. Anh Huy, anh Giao, Phật tổ hiển linh rồi. Gia đình ba người chúng ta cuối cùng cũng được cứu. Thời kỳ này mọi người vốn hơi mê tín, khiến dân làng trong phòng sợ hãi run rẩy. Phật tổ, chuyện này chẳng liên quan gì đến tôi. Nếu ngài muốn trách, trách bà Trình là được rồi. Đúng. Toàn bộ là do bà Trình và Trình Phúc Quý gây ra, chẳng liên quan gì đến chúng tôi. Xin Phật tổ đừng liên lụy chúng tôi. Đến Trình Phúc Quý cũng sợ đến run người. Cậu ta chẳng ngờ mọi chuyện lại thế này. Càng không ngờ chuyện này khiến Phật tổ chú ý. Đúng lúc ấy, Trình Quang Huy bước tới trước mặt Trình Phúc Quý, tung một cú thật mạnh.
Trình Phúc Quý, cậu đúng là đồ tệ bạc. Tôi là anh ruột của cậu. Đó là chị dâu cậu. Anh Giao là cháu gái cậu nhìn lớn lên từ nhỏ. Sao cậu lại hại cả nhà chúng tôi thế này?